Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay anh Châu xin chia sẻ với các bạn cách dán cái sticker foil design ở trên móng chèo nha. Đầu tiên chúng ta phải sơn chèo và hơ đèn, sau đó hơ đèn 60 giây lấy ra sơn cái chèo foil. Sơn cái chèo foil bạc hơ hơi foil chèo để hơ 30 giây. Mình phải hơ đèn 30 giây. Sau đó đúng 30 giây thôi nha các bạn. Sau đó lấy ra chúng ta chọn chọn cái màu, chọn một cái mẫu hoa nào mà chúng ta thích. Rồi chúng ta ịn lên và chúng ta lấy cái tay chà chà nha các bạn nha. Lưu ý giờ ịn lên rồi mình lấy cái tay mình chà chà và mình căng thẳng đều hai bên ra. Cái phôi này nó rất là đẹp và cái chai treo này nó cũng rất là mạnh, nó hít lắm, nên khi mình để vào là nó đã hít rồi. Còn nếu chai treo dởm á, thì mình sơn lên nó mình ịn là nó không có tróc ra cánh hoa đều hết nha. Các bạn lưu ý điều này. Rồi sau đó chúng ta gỡ ra, tháo ra thì nó dính đều, chúng ta không cần phải vẽ ha. Bây giờ là treo là mình chỉ làm cái foil này rất là đẹp. Sau đó sơn top coat, hơ đèn 60 giây là xong. Các bạn thấy không, đẹp không? Rồi cảm ơn các bạn đã theo dõi.